Tết ở Sài Gòn thì uống cà phê ở đâu? Hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đến một quán cà phê mới mở trên đường Lê Văn Sĩ. Quán này đề co khá là hợp gu của mình. Bạn nào thích có nắng thì đi buổi sáng, còn bạn nào mà thích chiêu chiêu thì đi buổi tối giống mình nè. Con gái vô đây là bao thích luôn, tại giống như vườn hoa Đà Lạt gì đó. Cái góc này lãng mạn quá, rất là thích hợp cho những cặp đôi đang hẹn hò. Ủa chị ơi, chỗ này có cái thang là mình dùng cái thang này để mình leo lên lầu hả chị? À không em ơi, cái thang này để trang trí cho nó đẹp. À tại vì em không thấy nó đẹp á. <laughs> trời ơi em giỡn xíu cho chị buồn chứ thật ra quán rất là đẹp nha trong nhà vệ sinh mà đẹp cỏ này thì biết ở ngoài cỡ nào nữa chỉ cần đưa máy lên là có ảnh đẹp liền mà con gái bây giờ ngộ lắm đi uống cà phê mà không thấy uống cà phê tới toàn chụp hình không à còn đây là cái view ở trên lầu nè ai muốn ngồi trong phòng máy lạnh thì ngồi còn không thì đi ra ngoài này cũng rất là đẹp ở quán có cái xích đu dễ thương lắm nè nghe chị chủ nói là cái xích đu này ngồi tới ba bốn người lận á cho nên là chị em tôi cũng xúm lên ngồi và tụi tôi xích nửa đền cái xích đu tại vì trộm dí mấy bà bạn tôi ai cũng chơi nửa tạ hết <laughs> Lý do mà mấy quán cà phê đề co đẹp đó chính là để cho mấy bà con gái vô chụp hình nè, quăng tới quăng lui ẹo qua ẹo lại mệt, chảy mồ hôi nóng, lát thì uống nước cho nó ngon. Bạn nào mà tới quán này nhớ thử cái món nước này nha, nó tên là Tropical Rain Forest gì đó. Nhìn nó đơn giản vậy đó nhưng mà nó rất là ngon. Uống vô cái vị lạ lắm mà không biết là trong này nó có cái gì đâu. Bạn nào tới đây nhớ uống thử cái món nước này nha. Nếu mà không ngon thì thôi. <laughs> còn bà chị mình thì bà uống món sinh tố việt quốc này thì món này cũng khá là quen thuộc rồi cho nên không có gì đặc biệt hết nhưng mà nó ngon nha chứ không có dở còn đây là lý do mà chị em tôi chỉ đi uống cà phê thôi mà cũng lên ký uống nước không buồn miệng quá kêu thêm bánh ăn ăn bánh xong khác nước kêu thêm ly nước khác lên và cứ như vậy chị em tụi tôi nắm tay nhau lăn qua mùa tết